hôm nay ở trong vườn mình mới đi thăm được bẻ được mấy trái bắp. Mình sẽ làm món bắp chiên giòn cùng với sườn chay.
mình kết hợp á, mình chấm với mayonnaise với tương ớt. Ngon quá à. Nó giòn, mình hột mấp mình nhai bập bập. Kết hợp với hành tây nó thơm lắm cả nhà. Ở nhà mình hãy thử làm món này, ngon lắm. Món này chắc trẻ em, người lớn tuổi đều thích, dễ ăn lắm. Ở nhà mình làm cho ăn đi, đủ dinh dưỡng luôn cả nhà, ngon. Chị em thử đi, dễ lắm, không khó đâu. Chỉ cần 15-20 phút là mình có món ăn ngon cho cả nhà mình đó. Cảm ơn cả nhà đã xem video của em nha. Em hẹn cả nhà vào video tiếp theo nha. Bye bye cả nhà.